Chào các bạn, trong cái clip tiếp theo này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng cái tính năng của phần mềm System Zalo, đó là tính năng kết bạn theo tệp số điện thoại. Thì cái số điện thoại này các bạn có thể convert được ra từ cái Facebook các bạn có được, hoặc là cái data khách hàng của các bạn muốn dùng để đẩy kết bạn thì sẽ sử dụng cái tệp số điện thoại này nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ mở phần mềm lên và cho show hiển thị ra các cái tài khoản, những cái tài khoản Zalo của chúng ta đây, và chúng ta bôi đen này và có thể tùy chọn những cái tài khoản Zalo mà mình muốn kết bạn với lại cái tệp số điện thoại đấy. Sau khi mà chọn được những cái tài khoản Zalo, chúng ta sẽ kích chuột phải. Mình kích chuột phải này sẽ chọn đến cái tính năng đó là kết bạn theo số điện thoại. Chúng ta sẽ chọn đến cái tính năng là kết bạn qua số điện thoại. Nó sẽ hiển thị ra cho chúng ta một cái bảng ở đây. Đây là cái phần để chúng ta nhập số điện thoại vào đây. Mình sẽ ở đây mình có một list số điện thoại. Chúng ta sẽ copy cái số điện thoại này mở phần mềm và dán vào đây. Ở đây thì nó có một cái tính năng đó là chia đều danh sách ID, có nghĩa là danh sách số điện thoại này cho những cái account nha, cho những cái Zalo ở đây thì chúng ta có thể tùy chọn cái này. Hoặc nếu chúng ta không thích thì nó sẽ tự động là nó kết bạn hết. Nó sẽ kết bạn với cả cái tệp này nhé. Thì các bạn chia vào đây. Đó. Sau đó chúng ta bắt đầu kết bạn. Nó sẽ đợi một tí để nó bắt đầu đổi IP bằng tin sót, thì sẽ có một cái khoảng thời gian để cho lấy IP. Đó, khi lấy được IP rồi thì nó sẽ bắt đầu thực hiện cái đăng nhập vào từng cái Zalo và nó bắt đầu kết bạn. Thì cái cơ chế kết bạn ở đây là đăng nhập vào nick Zalo và nó sẽ tìm kiếm, nó sẽ tự động lấy những số điện thoại, kích vào tìm kiếm và bắt đầu được kết bạn. Đó, các bạn có thể thấy đó, nó điền số điện thoại vào tìm kiếm, và khi mà cái đấy hiện ra thì nó sẽ ngừng là mới kết bạn. Đó, các bạn có thể thấy. Đây nó có một số cái nó không tìm thấy số điện thoại thì nó sẽ tự động bỏ qua. Đây là có những người ta kết bạn đến mình này.